điều trị cũng như là các cái hình thái về ống tủy khác nhau. Chúng ta cũng được nhắc lại về cái việc cách thức chúng ta mở tủy cũng như là thiết kế của cái file. Thì đến buổi chiều ngày hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu đi vào những cái quy trình trên lâm sàng. Đó là cái cách để chúng ta sẽ tạo hình cái hệ thống ống tủy theo 3 bước. Alright. So now, how many of you feel that when you put your file in the canal, the file doesn't go forward? You are not able to push the file until the apical end. How many of you feel that way? Thầy có đưa ra một câu hỏi là các anh chị có bao giờ thấy cái trường hợp là khi mà chúng ta cho cái file vào trong ống tủy chúng ta chạy ấy, thì chúng ta cảm giác là cái file nó không thể nào nó đi được hết chiều dài để làm việc. And what do you think? What is the reason if your file doesn't go forward? The first thing which comes to you is calcification, right? Thì cái điều đầu tiên mà chúng ta nghĩ đến có phải là chúng ta nghĩ là cái ống tủy nó bị tắc đúng không? Right? Yes or no? Yes or no? Yeah. You know where is the calcification? Here. Thì cái This is calcified. thứ thực sự mà bị canxi hóa là gì ạ? Không phải là ống tủy đâu, mà là C. đầu của chúng ta. Yeah. Because the canal preparation is done into 3 stages. One, you negotiate the canal, then you create the glide path, then you shape. Thì thực tế thì cái việc chúng ta sửa soạn hệ thống tủy thì nó sẽ theo 3 cái bước như thế này. Đầu tiên thì chúng ta sẽ thăm dò cái ống tủy ban đầu. Okay. Bước thứ hai chúng ta sẽ tạo một cái đường trượt, và bước thứ ba là chúng ta tạo hình. And then you can understand the main reason for your file not to move forward is not only calcification. It can be debris. It can be you are using too large instruments. It can be the canal is curved, but your instrument is not curved. It can be your taper of the instrument is bigger than the taper of the canal, which is taper lock. It can be transportation. It can be a ledge. So it is not calcification all the time. Thì cái việc mà cái cây phanh nó không thể hết chiều dài được thì nó có rất là nhiều lý do khác nhau. Chúng ta có thể là cái sự tích động của cái mùn ngà, hay là chúng ta sử dụng cái dụng cụ quá lớn so với kích thước hiện tại của ống tủy, hay là chúng ta không có cái việc mà chúng ta bẻ cong cái file trước khi chúng ta đưa vào ống tủy nó không có theo đúng cái chiều cong của ống tủy, hay là chúng ta có cái lỗ chóp của cái phần thắt của ngà răng thì nó nhỏ hơn so với cả cái đường kính cái file của chúng ta. So when you say, like, you must have heard, like, you know, single file system, right? Company people come say single file. Chúng ta hay có một số các công ty thì họ hay quảng cáo là họ chỉ dùng một file. Right? That single file does not mean only one file you have to use. Single file means single shaping file. So you have one file for negotiation, one file for glide path, and one file for shaping. Thì chúng ta hay nghe các cái công ty họ sẽ quảng cáo là hệ thống chỉ dùng một file. Nhưng mà một file đó không phải là chúng ta từ đầu đến cuối chỉ dùng có một cái dụng cụ đó, mà cái hệ thống đó chúng ta phải đọc đúng tên của nó là dụng cụ chỉ tạo hình bằng một file. Nghĩa là chúng ta vẫn phải sử dụng những cái cây file thăm dò, chúng ta vẫn phải có những cái cây file riêng để tạo đường trượt, và cuối cùng là chỉ đến cái bước tạo hình thì chúng ta mới sử dụng một file thôi. So there are different kinds of glide path files. Okay, you will all use tomorrow ProGlider. Thì đây là những cái hệ thống file phổ biến hiện nay có mặt trên thị trường để nó tạo cái đường trượt. Thì đây là gọi là những cái cây file tạo đường trượt. Thì đến ngày mai cái cây file chúng ta sẽ sử dụng nó sẽ tên là ProGlider. So what do we use? Instead of going from number 10 to number 15, we don't go for 15. We straight away after number 10, we go to ProGlider. So instead of going from number 10 to 15, we don't use this. We go to 10, we negotiate, then straight away we go to ProGlider, which is a glide path file. Thì chúng ta thông thường khi chúng ta tạo cái đường trượt thì chúng ta dùng file tay, thì chúng ta sẽ phải tạo từ file 10 đến file 15. Tuy nhiên là với cái cây file glide path này thì chúng ta có thể ngay trực tiếp theo chúng ta thăm dò một cái cây file k file số 10 thì chúng ta sẽ sử dụng cái cây ProGlider này để chúng ta tạo cái đường trượt. Now, sorry. Thank you. You asked a question. What type of taper that is? Các anh chị sẽ có cái câu hỏi đặt ra là cái file này nó có constant taper, variable taper, or progressive taper. Thì chúng ta sáng nay chúng ta biết là có những cái dạng thuôn khác nhau của cái cây file đúng không?
như là cái cây file có độ thuần khẳng định này, hay là chúng ta có cái độ thuần tăng dần hay là độ thuần thay đổi. Vậy thì đâu là cái độ thuần của cái cây file này? Huh? What type of taper? Các chị cứ cho một cái It is progressive, variable, độ or tăng constant. dần hay là độ thuần khẳng định hay là độ thuần thay đổi ạ? Whoever tells me coffee, I will invite you for coffee. Mọi người hãy trả lời để thầy có thể sẽ mua cà phê cho mọi người đấy. Huh? Tell me. Progressive. Oh man. You and who said? Who else? Who Ai else? cũng vừa nói độ thuần tăng dần đấy. Who said? Both of you. Coffee, okay? I will take it. Okay. Progressive taper. So now all of you will use tomorrow. You will use ProGlider. You see, ProGlider is made up of M wire. Means the alloy has been changed instead of nickel titanium. Thì cái cây file ProGlider này thì nó sẽ có cái vật liệu của nó là cái vật liệu hợp kim nitride NY. Thì Okay. đây là cái thành phần hợp kim nó được thay đổi so với cả cái hợp kim nitride thông thường. It has got semi-active tip instead of non-cutting tip. Và cái đầu cắt của nó thì nó là bán cắt, tức là nó sẽ có một phần nó sẽ cắt. It has got progressive taper instead of its taper of 2%. Và nó sẽ có cái độ thuần tăng dần từ 2 đến 8,5% thay vì là cái độ thuần cố định. Okay, and it has got single file instead of having 3 files for the path files which we were using earlier. Và chúng ta sẽ có cái đường kính của cái cây file này nó sẽ là 0.02. Đường kính là 0.16 thay vì là ba cái loại đường kính khác nhau của cái bộ path file và ba cây của chúng ta trước đây chúng ta tiếp tục có. So now you understand, right? Different file systems. So either they are changed in alloy, or they change in the heat treatment, or they change in the motion. This is rotation. This is reciprocation. Clock, anti-clock. Thì chúng ta đã biết là các cái dụng cụ thì chúng ta có thể thay đổi cái khả năng kháng gãy, kháng mỏi của cái vật liệu bằng cách là chúng ta xử lý nhiệt, chúng ta thay đổi hợp kim, hoặc là chúng ta sẽ thay đổi cái cách chuyển động của cái file. Thì cái cách mà cái châm này hoạt động nó là châm xoay liên tục. Còn cái châm xoay lắc này chúng ta sẽ xoay cho nó nhẹ nhàng. Okay, if you actually use a ProGlider or Waveband glider or any path file or any machine-driven glide path file, the pushing of debris is lesser, so the post-operative pain is lesser. So if you are using, instead of using hand file, if you use these glide path files, the debris will not go too much outside the apex. So the periapical pain, inflammation will be less. Thì thay vì nếu mà chúng ta sử dụng cái file tay ấy, mà chúng ta sẽ sử dụng cái file máy thì chúng ta sẽ hạn chế được cái nguy cơ chúng ta đẩy cái mùn ngà ra khỏi chóp tốt hơn. Nghĩa là đồng nghĩa việc là bệnh nhân sẽ ít nguy cơ bệnh nhân bị bị đau sau cái điều trị ở nhà. Please take the picture of this. Chúng ta hãy cùng chụp lại cái ảnh. Đây là một cái slide quan trọng. This is for if you have got debris, a lot of debris inside the canal. Fill the entire canal with EDTA liquid. Use your small file. Go through the debris using wash binding, and then fill it with the key. Đó thì khi mà chúng ta thăm dò ban đầu chúng ta sẽ lấp đầy cái dung dịch cái bùn tủy của chúng ta với cả EDTA, thì sau EDTA sau đó thì chúng ta sẽ dùng cái cây file chúng ta sẽ thăm dò. Okay. Now, this file you will use tomorrow. Thì đây là cái dụng cụ file mà chúng ta sẽ cái châm xoay mà chúng ta sẽ sử dụng ngày mai. Okay. How many of you have used this before? Ở đây các anh chị đã ai sử dụng cái hệ thống châm xoay này chưa? Anyone? No one? Okay. Oh, you have used it before? Yeah? Right. Now I will tell you different files. Okay? You need to tell me what is the difference. Thì bây giờ tôi cho các bạn xem một số những hình ảnh các cái cây châm file Okay. khác nhau. Các bạn hãy chỉ cho tôi là cái So đặc now biệt của các cái hệ thống này là gì? this is ProTaper Next. You see? So you have a continuous rotation. So it's a rotary file or reciprocating file. Which one? Thì đây là cái châm ProTaper Next thì nó sẽ cái cách hoạt động của nó sẽ là xoay liên tục. Vậy thì chúng ta biết là cái cách hoạt động nó là gì? Xoay đúng không? Rotary or reciprocating? Thì đây sẽ là cái châm rotary là châm xoay hay là châm lắc? Tell me. I'm sorry. Rotary. Excellent. Now you look at the speed. It is around 300 rounds per minute, and the torque is 2. So this is the normal speed of rotary instruments, 300. But some files can go up to 400, can go up to 500. So this one is for 300.
Thì cái cây Protector Next này thì nó sẽ có cái chỉ định là chúng ta sẽ sử dụng với cái tốc độ xoay là khoảng 300 vòng một phút và với cái torque là còn 2 Newton cm. Thì đây là cái thông số cơ bản của các cái dụng cụ xoay. Một số những cái dụng cụ xoay khác thì nó sẽ có những cái chỉ định nó sẽ khác, ví dụ như là cái tốc độ xoay nó sẽ cao hơn. Nhưng mà đây là cái tốc độ thay cái thông số của cái cây file này. What about this taper? What do you mean by variable taper? Thì cái độ thuần này thì cái cây này nó sẽ có cái độ thuần thay đổi. In the same file, there is a difference in the taper, right? Somewhere 2, somewhere 5, somewhere 6. Nghĩa là ở các cái vị trí khác nhau thì nó sẽ có thể là cái vị trí này nó sẽ là 3%, những cái vị trí khác có thể là 4%, 6%, nó sẽ không có khẳng định ở trên cái cây file. This handle is shorter, Và cái cán của cái file này thì nó cũng ngắn. so it can go in the posterior area. Chúng ta sẽ dễ dàng chúng ta dùng ở phía ra sau. You see, because of the off-center rectangular cross-section, it can grow like a snake. Snake, how does a snake grow? This way. Và cái cây, một cái đặc điểm của cái cây trong Protector Next này thì nó sẽ có cái đường, cái diện cắt ngang qua thì nó sẽ có hình dạng là cái hình chữ nhật lệch tâm. Do đó thì khi mà chuyển động thì cái cây file nó sẽ tạo ra cái dạng all of you raise- nó đang chuyển. All of you do your hand like this. Do like this. Các bạn hãy để tay trước mặt, để tay trước mặt. Okay, all of you. Now go one way, Ta sẽ đi then theo tay go this way, then go this way, then this way. This is like a snake-like, you know. Cái So này what is là cái happening? con rắn nó đang chuyển. When you are touching this side, the debris can come out from this side. Và khi cái thiết kế là lệch tâm này thì nghĩa là khi mà cái When you touch this cạnh side, của cái cây the file debris can come out from this side. nó cắt vào một thành ngà thì chúng ta sẽ có một Do you cái get my point? khoang trống bên cạnh thì cái vùng ngà nó thoát ra. Right? So fatigue on the instrument is lesser. Do đó Means, thì okay. Now, if I do this way, it's lesser, or if I do like this way, which one fatigue will be more? When I'm jumping from both legs and both hands. But if chúng I'm ta just nhảy doing bằng cả this, hai chân hay là chúng ta nhảy một chân thì nó sẽ đỡ mỏi hơn. Đổi một right? chân chúng ta nhảy đổi sang chân còn lại thì nó sẽ đỡ mỏi hơn, hay là chúng ta nhảy cùng một lúc cả hai chân thì nó sẽ mỏi hơn. Okay. So Nhảy hai chân thì nó sẽ mỏi hơn. Nên là cái thiết kế lệch tâm này nó sẽ giúp cho cái cây file nó hạn chế những nguy cơ mỏi. yeah. So I will show you here. If you look, this is your ProTaper Universal. You see, it is having 3-point contacts. Here it is only 2 point, and you have more space in between the instrument and the canal wall. So the debris which is created by cutting the dentine, it can go in the coronal direction instead of going towards the apex. Đó, thì chúng ta cũng so sánh cái thiết diện cắt ngang của cái cây file này so với cây file Protector thông thường. Thì chúng ta sẽ có với cái cây Protector thông thường thì nó sẽ có 3 vị trí cắt và cùng một lúc nó sẽ chạm vào 3 thành ngả 3 vị trí khác nhau. Tuy nhiên với cây Protector Next thì chúng ta chỉ chạm ở 2 điểm thôi. Do đó thì khi đó và cái dạng hình chữ nhật lệch tâm giúp nó tạo cái không gian để những vùng ngà nó thoát ra, nó không bị đẩy xuống phía chót, nó sẽ được đưa lên trên phía cổ răng. Okay, and you see here in ProTaper Universal, I'm sure you must have used ProTaper Universal, right? It has got S1, S2, F1, F2, F3, F4, F5. Here they have S1, S2, S3, S4 and S5. So you don't have too many files. Và nếu mà các anh chị đây đã từng dùng đến ProTaper Universal rồi thì chúng ta sẽ có khá quen thuộc là chúng ta có hai cây châm là S1, S2, S1, S2, S3, S4, S5. Và với Protector Next thì cái số lượng file chúng ta sử dụng nó sẽ ít đi. Chúng ta sẽ chỉ có cây X1, X2, X3 và nó thường mà đến X4, X5 là những cây lớn hơn. Okay, so if you use ProTaper Universal, see this is a sequence. You see how many files we need to use. But ProTaper Next, you go for K file, glide path, straight go for shaping. Thì với cái dụng cụ Protector Universal trước đây thì chúng ta phải dùng rất là nhiều file. Nhưng với Protector Next thì cái số lượng file chúng ta dùng giảm đi. Okay, so you can see this. So you go for glide path, negotiation, glide path using ProGlider, shaping, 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 depending on the canal size. Và với cái Protector Next thì chúng ta sau khi chúng ta thăm dò, chúng ta tạo được trượt thì chúng ta sẽ ngay chúng ta chuyển sang cái giai đoạn chúng ta tạo hình và cây X1, X2 và có thể kết thúc bằng X3, X4, X5. Đấy là nếu mà trường hợp cấu tỉ nó rất là rộng. Okay, now you can see this is about ProTaper Next. But you see now we also have ProTaper Gold or Wave 1 Gold. So ProTaper Gold is same as ProTaper Universal, but the heat treatment has been done so that it has more martensite phase and it is more flexible.
Thì ngoài ra thì sau này thì chúng tôi có những hệ thống khác nhau như là Protector Gold hoặc là Way One Gold. Thì chúng ta thấy là cái Protector Gold thì nó sẽ có cái dạng màu vàng, cái hình cái file nó có màu vàng, nghĩa là nó đã được xử lý nhiệt, và nhờ vào cái việc xử lý nhiệt đó thì nó sẽ tạo ra cái bề mặt file có cái màu vàng nó khác với những cái loại file trước. Và ngoài ra thì nó sẽ có cái pha masking size nhiều hơn, và nó sẽ có cái tính dẻo và tính kháng gãy tốt hơn. Và thiết kế có giống như Universal. But Wave One Gold, it has got heat treatment, because of that it is gold, plus reciprocation, Và not Wave One rotation. Gold thì nó sẽ có cái ngoài cái việc là nó có xử lý nhiệt thì cái cây châm này thì nó cũng sẽ có một cái động tác sử dụng khác, đó là động tác xoay lắc, thay vì chúng ta xoay tròn thông thường, xoay liên tục thông thường. So because of this gold and the reciprocation, it has got high flexibility and high resistance to fatigue. Và nhờ có cái xử lý nhiệt gold này thì nó sẽ có cái tính cái cây mai sẽ có cái tính dẻo tốt hơn, cũng như là nó sẽ có cái khả năng kháng cái lực mỏi theo cái sự mỏi theo chu kỳ tốt hơn. So you see, the Wave One Gold, what you can see here is the nickel titanium wire with a gold treatment. It has got 4 files: small, primary, medium and large. Và cái cây Wave One Gold này thì nó sẽ có cái vật liệu của nó sẽ là niken titanium được xử lý nhiệt gold, và nó sẽ có 4 cái size, đó là nhỏ, trung bình, vừa và lớn. Okay, so if you look at this, the Wave One Gold here, I will show you. Okay, it is a reciprocation movement: clock, anti-clock, clock, anti-clock. Và cái cây Wave One Gold thì nó sẽ có cái chuyển động xoay lắc, đó là 30 độ, xoay theo chiều kim đồng hồ 150 độ ngược chiều kim đồng hồ. Okay, now if you look at this, I want to know. No, no, clock and anti-clock both. Okay, now I want to know this Wave One Gold. Tell me what type of taper is this? Và các bạn nhìn vào cái thiết kế của Wave One Gold, các bạn có thể biết được là nó có cái dạng thuôn như Tell thế me. nào. What type of taper? Thay đổi đúng không? Huh? Variable. Variable taper. Very good. You understand the difference in the progressive taper and the variable taper now? Chúng ta đã hiểu về cái khái niệm về cái độ thuôn tăng dần và cái độ thuôn thay đổi đúng không? Yeah. All right. So you have got small, which is for the tight canals, primary, which is size 25, 35 size, 45 size. So they are all ISO standardized colors. Và cái cây với cái cây châm Wave One Gold này thì chúng ta sẽ có 4 cái đường kính mũi khác nhau. Cây màu vàng là 20, cây màu đỏ là 25, cây màu xanh là cây là 35 và cây màu trắng là 45, thì nó đều theo cái cốt màu của ISO, giống cái cốt màu bình thường chúng ta vẫn tiếp xúc hàng ngày. And you see here, because of this variable taper, somewhere it touches with 1 point, somewhere it touches with 2 points. So you see, when it is not touching with too many points, the fatigue on the file will be lesser. Và chúng ta nhờ có cái thay đổi độ thuôn khác nhau, và do đó thì cái diện cắt ở từng vị trí của file nó cũng sẽ khác nhau, và sẽ tùy theo vị trí mà nó sẽ có thể là 2 điểm chạm, 2 điểm cắt hoặc là 1 điểm cắt. Và nhờ có cái giảm cái điểm cắt cùng một lúc đó thì chúng ta sẽ giảm được cái khả năng kháng cái lực mỏi theo chu kỳ của cái cây file thì nó sẽ tốt hơn. So sequence of Wave One Gold is very simple. You straight away go for number 10 to negotiate, straight away go to Pro Glider, and straight away you go to primary, not small, the red one. So that is why it is called single file system, because single file shaping. So you have negotiation file, glide path file, but only one file you can straight away go with shaping file. Đó, thì đây là cái quy trình dùng của cái cây châm Wave One Gold, thì chúng ta sẽ có cái cây thăm dò, chúng ta sẽ sử dụng cái cây K file số 10. Sau đó chúng ta sẽ chuyển sang cái bước chúng ta tạo hình, tạo đường trượt bằng cái cây Pro Glider, và sau đó thì chúng ta sẽ tạo hình bằng một cái châm duy nhất, đó là cây châm Wave One Gold. Thì do đó thì đây là cái hệ thống bằng một file, nghĩa là chúng ta chỉ dùng một file để tạo hình thôi. And because of all this, the transportation chances are lesser. You don't go away from the canal. Và cái hệ thống này thì nó cũng cho khả năng chúng ta giữ được cái hình thái của cái ống tủy ban đầu tốt hơn, nghĩa là chúng ta giảm khả năng chúng ta làm thay đổi cái vị trí cái lỗ chóp răng. Okay, so this is ProTaper Gold, which is same as ProTaper Universal, exactly same. The only difference is because of the heat treatment, the cyclic fatigue resistance has become better, and the handle is shorter. You see.
Và cái cây châm Protector Gold thì nó có cái thiết kế hoàn toàn giống cái hệ thống châm Protector Universal trước đây chúng ta dùng. Điều khác biệt nó chỉ có hai cái khác biệt duy nhất. Khác biệt đầu tiên đó là về cái vật liệu, là đây là cái cây châm nó được xử lý nhiệt, nó có màu vàng, và thứ hai là nó có cái cán phai thì sẽ ngắn hơn 2 mm so với cán của cây Universal. Do đó nó sẽ dễ dàng đưa vào cái vùng sau hơn. Are they following me? Are they following me? Có ai có câu hỏi gì không ạ? Yes or no? Có ai có câu hỏi không? Nếu anh chị không có câu hỏi, Are you sleepy? Are you sleepy? anh chị có buồn ngủ không ạ? No. You need coffee? If you look at this, the newer files are better because of the flexibility and the canal centrability is maintained. Và nếu nếu anh chị nhìn đọc cái bài báo này thì anh chị sẽ thấy là những cái hệ thống châm mà mới hơn ấy, thì nó sẽ nó có cái tính dẻo tốt hơn, và do đó thì nó sẽ có cái khả năng nó nằm ở trung tâm của cái ống tủy, nó giữ được cái trung tâm ống tủy tốt hơn, và nó sẽ tránh làm thay đổi cái vị trí của cái ống tủy so với cái hình dáng tủy ban đầu. Have you heard about this Protector Ultimate? Các chị đã ai từng sử dụng cái hệ thống Protector Ultimate chưa? No one, right? I have used it for last 6 months. 6 months. And I will tell you this file why it is getting better. Và tôi cũng mới sử dụng hệ thống này trong khoảng tầm 6-7 tháng nay thôi. Nhưng mà tôi Okay. sẽ chia sẻ với anh chị là tại sao nó lại cho chúng ta nó lại là cái hệ thống tốt hơn. So we had ProDeper Universal, you have ProDeper Next, you had ProDeper Gold. I will tell you, I have been using ProDeper Ultimate nowadays for last 6 months. The advantage of this is, okay, this one does not need to have separate pro glider. Thì đầu tiên là chúng ta với hệ thống này thì chúng ta sẽ không cần phải một cái cây châm tạo hình riêng. Okay, there is only one slider as a part of the file system. Plus, here we don't use two shaping files, S1, S2. Here we use only one shaper. Thì cái hệ thống này chúng ta chỉ cần nó đã được tích hợp cái cây châm tạo đường trượt vào cái bộ châm này rồi, chúng ta không cần phải mua cái cây châm riêng. Thứ hai là nó sẽ chỉ có một cái cây châm tạo hình, cây châm shaper thôi. Okay, and then we have finishers, 5 finishers. So we have one slider, one shaper, and 5 finisher, which is F1, F2, F3, XL, and XL, like my clothing. Và cái cây châm này thì nó sẽ có một cây châm tạo hình duy nhất, và nó sẽ có 5 cái cây hoàn thiện khác nhau. Đó là F1, F2, F3 và một số cái cây châm đặc biệt để nó tạo hình cái vùng chóp. So here, if you look at this, the diameter is not 1.2 millimeter, it is 1 millimeter, so it's thinner. So it will cut lesser than ProDeper Gold. Okay, with a higher speed, you see the speed is 400 instead of 300. Plus it has got gold and blue both. So gold and blue means the heat treatment. When you do the heat treatment during the manufacturing level, the first it turns into gold, then it turns into blue. So when it is in gold, the marten side phases this number. When it is blue, the marten side goes higher in number. So when you are going for the larger size, it is blue in color. So that will actually give you more flexibility in the larger size. Cái đặc điểm đầu tiên với hệ thống Protector Ultimate này đó là cái đường kính của cái cây phai ấy, nó sẽ thu nhỏ lại còn 1 mm so với cái đường kính 1,2 mm của cái cây dòng trước đây, như là Protector Gold hay là những cái dòng trước. Ngoài ra thì cái tốc độ vòng xoay mà chúng ta sử dụng cho cái cây châm này thì nó sẽ là 400 vòng một phút với cái độ tỏ tối thiểu là 4 Newton cm. Chúng ta sẽ có cái xử lý nhiệt của các cái cây finisher hoàn thiện là nó sẽ là F1, F2, F3 thì nó sẽ được xử lý nhiệt là Gold, và cái cây FX và FXL là những cây sau cùng trong những trường cái chúng ta cần tạo hình sâu ở vùng chóp thì nó sẽ được xử lý nhiệt là màu xanh nước biển. Và khi mà chúng ta xử lý nhiệt thì đầu tiên là nó sẽ chuyển sang màu, từ cái dạng thông thường sẽ chuyển sang màu vàng, và khi chúng ta tiếp tục xử lý nó sẽ sang màu xanh nước biển. Do đó thì ở cái vùng chóp khi chúng ta cần phải làm việc ở những cái vùng mà đường kính lớn hơn và cần cái sự mềm dẻo thì nó sẽ cây phai blue nó sẽ cho chúng ta cái độ mềm dẻo. So this is slider. You have only one shaper instead of two, and PTG is ProDeper Gold, yeah, and PTUL is ProDeper Ultimate, and you have got
the F2, which is thinner in diameter, you see. Thì khi mà chúng ta sử dụng cái cây Protector Ultimate này thì chúng ta sẽ có một, đầu tiên chúng ta sẽ dùng cái cây slider là cái cây làm đường trượt, tạo đường trượt. Sau đó chúng ta sẽ có một cái cây hệ thống tạo hình, một cây duy nhất là cây shaper, và sau đó thì chúng ta sẽ chuyển sang cái cây hoàn thiện, đó là cây F2 hoặc là F1. So this is a slider. Thì đây là cái cây tạo đường trượt của hệ thống Protector Ultimate. Slider, okay? Then you have one shaper, which is white in color. You see, one shaper. Tiếp theo chúng ta sẽ có cây One Shaper là cái cây màu trắng. And then you have got finisher. Và chúng ta sẽ có cây hoàn thiện Finisher. But this finisher, you see, so this is your shape. You see, this is your M wire, which is your slider. This is your shaper. Gold wire, small finisher, and this is your large size finisher, which is blue wire. Và chúng ta sẽ có các cái sự thay đổi, các cái hợp kim khác nhau. Ví dụ như với cái cây slider chúng ta sẽ có hợp kim là MY. Với cây finisher mà màu đỏ thì nó sẽ có cái cách xử lý nhiệt, đó là màu hợp kim màu vàng. I will show them. Và cái cây hoàn thiện nó sẽ You see là like màu that. xanh. So this is your SX slider. You have shaper, finishing, 3 finishing files in gold, and FX and FXL, which is a larger size file, which is 35 and 45, or 50 size file, sorry, which is blue in color. Đó thì đây là các cái cây file ở trong cái hệ thống Protector Ultimate. So blue is more flexible, yeah? Thì những cái cây file màu xanh thì nó sẽ có cái độ dẻo tốt hơn. You see here, when austenite is more, it is more rigid. When martensite is more, it is more flexible. So you see in the blue, more martensite. In the gold, more martensite. In M wire, more austenite. Chúng ta thấy là cái hệ thống MY thì nó sẽ có cái pha austenite nhiều hơn. Cái hợp kim titan nitrile mà nó có cái pha austenite thì nó sẽ cứng hơn và nó cắt tốt hơn. Còn những cái hệ thống mà nó được xử lý nhiệt blue thì nó sẽ có cái pha martensite nhiều hơn, nó sẽ dẻo hơn. Okay, so this is, I am comparing Protector Gold to Protector Ultimate, in which you can see the yellow part is Protector Gold and the blue part is Protector Ultimate. You see, when I'm using the slider, it is cutting more on the cervical part compared to Protector Gold. Thì đây là so sánh của cái hệ thống Protector Ultimate và Protector Gold. Thì cái màu vàng nó sẽ là hệ thống Protector Gold, còn cái Protector Ultimate nó sẽ có màu xanh. Nên là ở với cây slider thì chúng ta sẽ thấy là cái phần cổ nó sẽ cắt nhiều hơn so với cây Prokider. Okay, and if you look at the shaper, it is only one shaper, which is more conservative than Protector Gold S1 and S2. Thì với cái cây One Shaper của Protector Ultimate thì chúng ta sẽ thấy là cái diện cắt nó nhỏ hơn, do đó thì nó sẽ bảo tồn cái mô chân ngà và chân răng nhiều hơn là những cái cây S1 và S2 của Protector Gold. And similarly, you can see for F1 and F2 as well, where the yellow portion is Protector Gold, the blue one is Protector Ultimate, which is giving you more conservative cavity reticular preparation. Và với những cái cây châm hoàn thiện thì chúng ta thấy là cái hệ thống Protector Ultimate thì nó sẽ ít cắt ở cái phần cổ răng hơn. Do đó thì chúng ta sẽ có cái khả năng bảo tồn cái ngà chân răng ở cái vùng phía trên, cái vùng cổ răng nó sẽ tốt hơn. So you can see this is F1. So tell me which one is thicker? Chúng ta có thể nhìn thấy là với cái cây Protector Gold thì cái đường kính của cái cây này nó lớn hơn, nó là 1,2 mm. Which one is thicker? Protector Gold, right? So Protector Ultimate is thinner. When it's thinner, it will preserve more dentin. Và cái cây Protector Ultimate thì nó sẽ mảnh hơn, và khi nó mảnh hơn như vậy thì nó sẽ bảo tồn cái ngà của chân răng nó nhiều hơn. So you can see this is FX and FXL. You know, FX is a larger size 35, XL is for 50. Và đây là hai cái cây hoàn thiện cuối cùng là FX và FXL. Thì nó sẽ có cái cây FX thì nó sẽ có cái đường kính là 1,2 mm ở phần cái đường kính của cái châm là 1,2 mm. Và cái cây FXL thì nó sẽ đường kính nó chỉ là 1 mm thôi. Okay, so I will show you the video of the entire how do you use this, yeah? First you use the slider. Đầu tiên chúng ta sẽ sử dụng cái cây slider. So once you use the slider to create the glide path, then you go to shaper. Only one shaper you have.
Thì sau khi chúng ta dùng cái cây glider này, chúng ta sẽ tạo được cái đường trượt, và sau đó chúng ta chỉ dùng một cái cây file tạo hình duy nhất là cây shaper thôi. And after shaper, we go for finishing files. Và sau khi chúng ta tạo hình thì chúng ta sẽ đi tới cái file hoàn thiện. Yes. So you can go for F1 first. Thì chúng ta sẽ đi tới cái cây file F1. And after F1, you can go to F2. Và sau cây F1 thì chúng ta sẽ đến cây F2. So you can go to minimum enlargement of F2. Và chúng ta có thể tạo hình tối thiểu với cây F2 này, cái kết thúc của cây F2 này. So minimum enlargement should be until F2. Và cái chúng ta nên là dừng cái, tức là chúng ta tạo hình tối thiểu đến cái cây F2. Then you use irrigation and endo activator. I will show you endo activator, which we will use tomorrow as well. Và chúng ta sẽ tiến hành bơm rửa, và chúng ta sẽ tiến hành kích hoạt cái dung dịch bơm rửa bằng cái công cụ là cái dụng cụ là endo activator. Thì ngày mai chúng ta cũng sẽ có cái And then you được thử dry. cái cây này. Then you dry the canal. Sau đó chúng ta sẽ thấm khô hệ thống ống tỉ. And after that, you use the bioceramic sealer. Sau đó chúng ta có thể dùng cái bioceramic sealer, cái sealer Only in the bằng vật liệu middle. sinh học. Only in the middle third of the canal. Don't finish until the end. Only in the middle third of the canal. Chúng ta chỉ cần bơm nó vào phần giữa của ống tỉ thôi. And then you use the single cone GP in the round canal. Sau đó chúng ta dùng một cái cây côn duy nhất. Okay? And that's how you can do the entire preparation. Và chúng ta đã hoàn thiện cái điều trị. Okay? So that's how you can do the entire preparation with this. So you have slider, shaper, F1, F2, F3, FX, and FX cell. Chúng ta sẽ có, đây là tất cả những cái file chúng ta có thể có ở trong cái bộ Protaper Ultimate. Alright? Now this is the entire sequence of Protaper Ultimate. Và đây là những cái hệ thống so sánh cái sự thay đổi của cái kích thước của cái file khi mà chúng ta sử dụng cái hệ thống Protaper Ultimate. Right? But before you do, after every instrumentation, you have to irrigate and recapitulate. Và nhưng mà tuy nhiên thì sau khi mỗi lần chúng ta sử dụng cái cây file ấy, thì chúng ta đều phải thực hiện cái bước là chúng ta bơm rửa. Sau đó thì chúng ta kích hoạt dung dịch bơm rửa. Okay? And you also have in the manual files, hand files. Ngoài ra thì chúng ta cũng có những cái cây tạo hình bằng tay cho cái hệ thống này. Okay? You also have another file. So I will show you some cases. This is the third molar. Thì Third molar. tôi sẽ chia sẻ lại một cái ca lâm sàng này với điều trị một cái răng số 8, răng hàm lớn thứ 3. So you see this curvature was quite. You see, this entire preparation has been done with Protaper Ultimate. Thì đây là cái hệ thống mà cái ca lâm sàng được hoàn thiện bởi cái hệ thống Protaper Ultimate. You can see another. So the Protaper Ultimate, what you do is you go up and down, and you can really see how does it move. Cái cách chúng ta dùng cái cây châm này, chúng ta chỉ cần đi theo cái hướng là lên xuống. Chúng ta cây không chạy xuống lại rút lên, chạy xuống rút lên khoảng 3 lần thì chúng ta sẽ hết cái chiều dài. Backing motion. So what do we do? This is another one. It's a, I'm sorry. This is another one. Is a C-shaped canal. Đây là trường hợp chúng ta có một cái răng ống tỉ hình chữ C. And you can see the entire root canal can be done. Thì đây là kết quả sau khi điều trị. You can see another one, the molar, upper molar, with 3 canals merging into one, you see. Và đây là một cái răng hàm lớn thứ 2 hàm trên, và các cái ống tỉ nó chập với nhau ở phần chéo chót. So all these are done by Protaper Ultimate. Và cái ca này thì cũng được hoàn thiện bằng Protaper Ultimate. Even this one, you see, is tight canal. Alright. Now I will show you a last one is throughnectomy, which is very, very conservative. Can be used in the tight calcified canals. Và cái hệ